Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái sản phẩm mới của mình, đấy là điều khiển thiết bị qua tin nhắn. Ở đây mình sẽ điều khiển cái cửa của mô hình của mình. Mình có thể điều khiển cửa bằng thẻ FRID. Đây là loại thẻ xanh này, hoặc là thẻ trắng này. Và mình mở cửa bằng mật khẩu. Thì mật khẩu thì mình có thể thay đổi được, và khi mất điện thì cái mật khẩu nó vẫn được lưu. Và bây giờ thì mình sẽ cắm nguồn. Mình sẽ dùng nguồn Samsung 5V. Khi mà bắt đầu thì hệ thống sẽ chạy. Cái này hệ thống khi mà hệ thống khởi động lên thì sẽ gửi tin nhắn về cho điện thoại của mình để thông báo là nó đang khởi động. Đây là bài thực tập chuyên ngành của mình. Đây có tin nhắn báo đến, và với nội dung là kích hoạt thiết bị để sử dụng. Thì bây giờ mình sẽ kích hoạt cái thiết bị của mình bằng cái cú pháp là KH. Còn khi mà mình chưa kích hoạt thì mọi em tác động lên phím bấm đây hoặc thẻ RFID đây thì tất cả đều không thể hoạt động được. Thì mình sẽ kích hoạt cái này bằng cú pháp KH, gửi đến số điện thoại của mình, đến cái sim trong bộ của mình. Và khi thiết bị đã nhận được thì sẽ phản hồi lại, thì sẽ phản hồi là thiết bị đã được kích hoạt. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ nhập mật khẩu để điều khiển cửa. Mật khẩu mình mặc định lúc đấy là 888. Đây. Phím thăng là để xóa, còn phím sao là để xác nhận. Đây ví dụ mình cảm giác mình thấy sai, mình xóa đi. Đây mật khẩu đúng thì cửa sẽ mở. Đấy, rồi khi mà cửa mở thì hệ thống sẽ gửi tin nhắn về cho điện thoại của mình. Thì đây các bạn có thể xem. Đây. Cửa đã mở này. Khi trong vòng 5 giây thì cửa nó sẽ đã tự động đóng lại. Thì khi mà cửa đóng thì hệ thống cũng thông báo cho mình biết là cửa đã đóng. Đây, cửa đã đóng. Còn về phần RFID thì thẻ RFID thì mình cũng đây, ví dụ thẻ trắng của mình là thẻ sai chẳng hạn, quét vào thất bại. Còn đây, còn thẻ đúng đây, cửa mở. Và sau thời gian 5 giây thì cửa sẽ đóng lại. Hệ thống sẽ gửi tin nhắn cho mình, cho điện thoại. Khi mà gửi tin nhắn xong, sau 5 giây thì cửa sẽ đóng. Thế còn việc thay đổi mật khẩu thì ví dụ như là 1357. 1357 là cái mật khẩu để có được quyền truy nhập vào việc thay đổi mật khẩu của mình. Ví dụ như lúc nãy là 888 này, bây giờ mình đặt là 1254 chẳng hạn. Sao? Xác nhận. Đây, xóa mật khẩu cũ thành công này, và thêm mật khẩu và báo thành công. Thì cái mật khẩu mình mới nhập là 1254 thì nó đã được thêm vào cái bộ nhớ EEPROM của chip Arduino. Thì bây giờ mình sẽ bấm mật khẩu cũ là 888 xem là nó có báo sai không nhé. Đây là 1234 này. Đây, kiểm tra mật khẩu sai. Bây giờ mình sẽ nhập mật khẩu mình mới thay, đó là 1254. Sao? Đây, mật khẩu đúng, cửa sẽ mở. Và nó sẽ tuần tự lặp lại các bước là khi mà cửa mở thì nó sẽ kiểm tra cửa đã được mở và gửi tin nhắn. Và sau 5 giây thì nó sẽ phản hồi lại
cái việc mà mở cửa đấy là đóng cửa lại. Và khi đóng cửa lại thì hệ thống sẽ gửi tin nhắn đã đóng cửa về cho điện thoại của mình. Ngoài ra thì ở trên điện thoại cũng có thể điều khiển được cửa. Ví dụ mình sẽ các bạn xem cú pháp là mở cửa. Đây mình sẽ kiểm tra xem cửa đang ở trạng thái nào thì mình sẽ có cú pháp là trạng thái và gửi. Đây. Khi mà trạng thái cửa đang đóng thì tin nhắn sẽ báo về là này, cửa đang đóng. Còn khi mà cửa mở thì ít khi gặp trường hợp là cửa đang mở lắm. Vì ví dụ như là có trường hợp là cửa nó đang ở lưng chừng việc đóng hoặc việc mở thì hệ thống sẽ báo về là cửa chưa thu thập được thông tin. Đấy. Còn bây giờ mình sẽ điều khiển mở cửa cho các bạn xem. Đây là mở cửa, cú pháp mở cửa đây. Có cú pháp mở cửa, cú pháp đóng cửa và cú pháp kiểm tra trạng thái. Cửa đã mở và đợi chút thì hệ thống sẽ báo về cho mình. Đấy, cửa đã mở. Sau 5 giây nhận được tin nhắn thì cửa sẽ đóng lại. Đấy. Cái lệnh gửi tin nhắn này sẽ tác động trước. Và sau khi cú pháp gửi tin nhắn đến cho máy của mình ấy, thì sau 5 giây thì cửa nó mới thực hiện đóng lại. Thì đây là cũng là một tâm huyết của mình nên là có bạn nào có nhu cầu thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn ở trên kênh YouTube của mình. Thì trên đây là cái phần mình đã giới thiệu đấy. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi.